Ngày 25 tháng 9, trong một video mới đăng, bình luận viên Lão Đặng khiến khán giả chấn động khi tuyên bố ông đã được mẹ của Vu Mông Lung ủy quyền công bố toàn văn bức thư tuyệt mệnh của nam diễn viên. Đây là bức thư mà kênh Hồ Sơ Bi Kịch đã từng đăng tải trước đó, nhưng lần này bạn đừng vội bỏ qua, bởi trong những dòng chữ quen thuộc ấy vẫn còn những chi tiết chưa từng được kể hết. Và đặc biệt, lần này một cái tên bắt đầu xuất hiện rõ ràng hơn: Tống Y Nhân. Một nhân vật không chỉ gây tranh cãi vì những hành vi phía sau vụ việc, mà còn bởi tuổi thơ và gia thế được cho là có liên hệ sâu với những tầng lớp quyền lực cao nhất. Những mối quan hệ không dễ nhìn thấy, nhưng lại xuất hiện lặp đi lặp lại trong nhiều nguồn thông tin khác nhau. Những chi tiết nhỏ, khi đứng riêng lẻ, có thể bị bỏ qua, nhưng khi ghép lại, chúng bắt đầu tạo thành một bức tranh hoàn toàn khác. Và trong video này, chúng ta sẽ đi sâu vào chính những phần bị bỏ sót đó. Bức thư dài hơn 1.000 từ, được viết vào đêm trước khi anh qua đời. Và ngay từ những dòng đầu tiên, nó không giống một lời tạm biệt bình thường. Nó giống một tín hiệu cấp cứu được viết ra trong sợ hãi, trong bóng tối và trong cảm giác một điều khủng khiếp sắp xảy ra. Video, nhân vật và những dấu vết không thể bỏ qua. Trong bức thư, Vu Mông Lung nhắc đến một chi tiết quan trọng, một cuộc điều tra. Gần đây, gia đình đó gặp rắc rối. Có người đến điều tra việc họ rửa tiền sang Úc. Đây là lần đầu tiên, những gì anh trải qua không còn chỉ nằm trong bóng tối. Nó bắt đầu chạm vào một lực lượng khác, những người có quyền tiếp cận, có quyền đặt câu hỏi. Nhưng điều xảy ra sau đó không giống một cơ hội để được cứu. Nó giống như một bước ngoặt khiến tình hình trở nên nguy hiểm hơn. Khi điều tra viên tìm đến anh đã không nói gì. Anh khẳng định mình không liên quan sâu. Anh cố giải thích, cố chứng minh rằng mình không phải là người đứng trong trung tâm của hoạt động đó. Nhưng phản ứng anh nhận lại không phải là sự tin tưởng. Ánh mắt bà ta tối sầm, lời nói đầy đe dọa, thậm chí còn buộc tội con dấu bằng chứng. Một người đang cầu cứu, nhưng lại bị coi là người che giấu. Một người đang cố chứng minh sự vô tội, nhưng lại bị đặt vào vị trí nghi phạm. Và rồi câu nói xuất hiện. Bà ta đã công khai tuyên bố sẽ bịt miệng con hoàn toàn. Đó là khoảnh khắc, theo chính lời anh biết kết cục của mình đã đến. Từ đây, bức thư chuyển sang một trạng thái khác, không còn là sợ hãi mơ hồ, mà là một nhận thức rõ ràng về nguy cơ. Anh mô tả một khung cảnh. Ánh đèn tiệc tùng chói mắt, tiếng cười giả tạo. Anh ngồi đó, không phải như một khách mời, mà như một người đang chờ đợi điều gì đó xảy ra. Như một con cừu chờ bị giết thịt. Hình ảnh này không phải ngẫu nhiên, nó cho thấy anh hiểu rất rõ vị trí của mình trong thời điểm đó. Một mắt xích yêu, một người biết quá nhiều, một người không còn giá trị sử dụng. Và rồi bên ngoài bức thư một chi tiết khác xuất hiện. Một đoạn video lan truyền trên mạng. Đoạn video được cho là ghi lại khoảnh khắc Vu Mông Lung bị áp giải đi, được quay từ một góc kín tại khu dân cư Sunshine Upper East. Người quay là một cư dân nước ngoài, hiện đã giấu danh tính vì lý do an toàn. Không ai xác nhận chính thức tính xác thực của đoạn video, nhưng điều khiến cộng đồng chú ý không chỉ là hình ảnh chính, mà là chi tiết ở phía sau. Một người phụ nữ trẻ đi theo, cầm điện thoại, ghi hình. Và trên thiết bị đó có một sợi dây đeo dày. Một chi tiết nhỏ, nhưng đủ để tạo ra một liên kết. Nhiều người nhận ra nó giống với phụ kiện từng xuất hiện trong các bức ảnh của Tống Y Nhân. Cái tên bắt đầu xuất hiện. Không phải từ cơ quan điều tra, không phải từ báo chí chính thống, mà từ cộng đồng mạng. Video được gắn thẻ hai cái tên, Vu Mông Lung và một cái tên khác liên quan đến gia tộc được nhắc đến trong bức thư. Bên dưới là một dòng chữ: chào mừng đến với mặt tối của Trung Quốc, sự thật chứng minh luật pháp ở đây vô giá trị. Ngay sau đó, phản ứng lan rộng. Một số cư dân mạng bắt đầu nhắm trực tiếp vào Tống Y Nhân. Họ tràn vào tài khoản của cô đặt câu hỏi, chỉ trích. Và phản ứng của cô không phải là im lặng. Cô trả lời, không phải từ tài khoản chính, mà từ một tài khoản ẩn danh mang tên Song Ia. Câu trả lời rất ngắn. Cô có tư cách gì để chất vấn tôi? Một câu không giải thích, không phủ nhận, nhưng mang tính đối đầu. 2 ngày sau, một thông điệp khác xuất hiện. Zika không muốn thông tin của mình bị lộ, thì hãy cư xử cho phải phép. Nếu không, cô thậm chí sẽ không biết mình chết như thế nào. Lần này, không chỉ là lời nói. Cô công khai đăng tải tên người dùng và tên miền của người đã chỉ trích mình. Địa chỉ IP của tài khoản thay đổi liên tục, Nhật Bản, Bắc Kinh. Điều đó cho thấy một điều. Người này biết cách che giấu, nhưng đồng thời cũng có khả năng truy tìm. Câu hỏi bắt đầu xuất hiện. Một cá nhân bình thường có thể làm điều đó không? Hay phía sau là một thứ khác? Một hệ thống? Một mạng lưới? Một tầng bảo vệ đủ mạnh để không cần phải che giấu hoàn toàn?
Và nếu điều đó là thật, thì đoạn video không còn chỉ là một đoạn ghi hình. Nó trở thành một dấu vết. Một dấu vết dẫn ngược lại bức thư. Và dẫn thẳng đến câu hỏi mà Vu Mông Lung đã để lại. Họ là ai? Mạng lưới phía sau và những liên kết không thể bỏ qua. Sau khi cái tên Tống Y Nhân xuất hiện, câu chuyện không dừng lại ở một cá nhân. Những gì được đào sâu tiếp theo cho thấy một bức tranh rộng hơn nhiều. Tống Y Nhân được cho là sinh năm 2001 tại Tế Nam, Sơn Đông. Khi mới 8 tuổi, cô cùng gia đình di cư sang Canada, một hành trình không hiếm. Nhưng điều khiến nhiều người chú ý không phải là nơi cô lớn lên, mà là nền tảng gia đình phía sau. Mẹ của cô, Du Tiểu Á, là một nhân vật nổi bật trong lĩnh vực kinh doanh. Bà tốt nghiệp Đại học Khoa học và Công nghệ Sơn Đông, bắt đầu sự nghiệp từ lĩnh vực tiếp thị và lập kế hoạch vào đầu những năm 1990. Sau đó, bà mở rộng hoạt động và trở thành một nhà phân phối toàn cầu với doanh thu hàng tháng vượt quá 10 triệu đô la. Đến năm 2023, Du Tiểu Á xuất hiện trong một báo cáo chính thức từ Ban công tác mặt trận thống nhất của quận trung tâm Glenanong, với danh xưng cô Du Tiểu Á của cầu Silicon Canada. Trong sự kiện này, bà chia sẻ kinh nghiệm ở nước ngoài và được các quan chức cấp cao tiếp đón. Trong đó có Joe Bo, Thứ trưởng Bộ Chính quyền Du Giang Gian. Những hình ảnh gia đình do Tống Y Nhân đăng tải, sau đó được cho là trùng khớp với các hình ảnh trong báo cáo. Điều này khiến nhiều người tin rằng hai nguồn thông tin này có liên quan trực tiếp. Thông tin về cha của cô ít rõ ràng hơn. Một số tin đồn cho rằng ông từng là giám đốc khoa phẫu thuật thần kinh tại Bệnh viện Ninh Xương ở Sơn Đông, nhưng không có hồ sơ công khai xác nhận. Tuy nhiên, điều đáng chú ý không nằm ở những thông tin chưa được xác minh, mà nằm ở mạng lưới quan hệ được nhắc đến. Cư dân mạng cho rằng Du Tiểu Á có mối quan hệ cá nhân với Bành Lệ Viện, người được biết đến là đệ nhất phu nhân Trung Quốc. Ở cấp địa phương, gia đình này được cho là có liên hệ với Chu Giang Trương, bí thư đảng ủy quận trung tâm thành phố Tế Nam. Người này đồng thời là em trai của Cúc Bình, một trong những người dẫn chương trình nổi tiếng nhất của CCTV. Cúc Bình lại được cho là bạn thân của Bành Lệ Viện. Các mối quan hệ bắt đầu chồng chéo lên nhau. Chu Giang Trương từng là trợ lý cấp cao của Biện Thượng Quý, cựu tổng thư ký Đảng ủy Hiệp thương Chính trị Nhân dân tỉnh Sơn Đông. Trong khi đó, Biện Thượng Quý và Cúc Bình từng là bạn cùng lớp tại Sơn Đông. Một chi tiết khác được nhắc đến. Năm 2013, Biện Thượng Quý đã tham dự một bữa tiệc họp mặt tại Sơn Đông. Sự kiện này được cho là có sự tham gia của ông Tập và phu nhân Bành Lệ Viện. Nếu tất cả những liên kết này được đặt cạnh nhau, một câu hỏi xuất hiện. Đây chỉ là sự trùng hợp, hay là một mạng lưới có thật? Quay trở lại với Tống Y Nhân. Cô từng thừa nhận mình bị gọi là tiểu ta, một cách gọi ám chỉ lối sống buông thả và nổi loạn. Theo lời cô, khi 16 tuổi ở Canada, cô đã sống một cuộc sống thiếu kiểm soát. Uống rượu, đi hộp đêm, hút thuốc, nhuộm tóc và khoe rằng mình đã ngủ với hơn 50 người đàn ông. Sau khi trở về Trung Quốc, con đường của cô tiếp tục rẽ sang một hướng khác. Có tin đồn cho rằng cô bước vào ngành giải trí, thành lập công ty cùng người khác, nhưng hoạt động thực tế lại giống như một đường dây môi giới. Một số người còn cho rằng cô từng tham gia những vụ việc nhạy cảm hơn, bao gồm việc qua đêm với nhiều người cùng lúc. Tống Y Nhân từng công khai nói rằng mình đã được nhận vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, nhưng nhiều cư dân mạng phản bác. Họ cho rằng việc này có liên quan đến Tống Trường Thanh, một nhân vật bị nghi nằm trong danh sách những người có liên quan đến sự sụp đổ của Vu Mông Lung. Theo các thông tin lan truyền, Tống Y Nhân đã gặp Tống Trường Thanh khi mới 13 tuổi. Khi đó người này 38 tuổi, khoảng cách 25 năm. Mối quan hệ giữa họ không được xác nhận, nhưng bối cảnh và thời điểm khiến nhiều người đặt dấu hỏi. Khi đặt tất cả những chi tiết này cạnh nhau, một bức tranh bắt đầu hình thành. Một cá nhân với hành vi gây tranh cãi. Một gia đình có nền tảng kinh tế mạnh. Một mạng lưới quan hệ được cho là liên quan đến nhiều tầng lớp quyền lực. Và một vụ việc mà trung tâm là một người đã viết rằng mình không thể thoát. Câu hỏi không còn dừng ở mức cá nhân. Nếu không có một sự bảo vệ đủ mạnh, liệu có ai dám làm những điều như vậy ngay giữa một môi trường được kiểm soát chặt chẽ? Nếu không có một hệ thống đứng phía sau, liệu những hành vi đó có thể tồn tại lâu dài? Và nếu có một hệ thống như vậy, thì vị trí của Vu Mông Lung trong đó là gì? Một người tham gia, hay một người bị mắc kẹt? Sự thật không cần phải được nói ra. Bức thư kết thúc trong bóng tối, không có một lời giải thích rõ ràng, không có một cái tên cụ thể được xác nhận, chỉ có những câu chữ rời rạc, nhưng khi đặt cạnh nhau, chúng tạo thành một cấu trúc. Vu Mông Lung đã viết những dòng đó trong trạng thái sợ hãi. Anh tin rằng mình đang bị đe dọa. Anh tin rằng mình không còn đường lui, và anh đã chọn cách để lại tất cả trước khi biến mất. Câu hỏi cuối cùng vẫn còn đó. Không ai có thể trả lời thay bạn. Nếu bạn đã theo dõi đến đây, hãy để lại suy nghĩ của mình, và nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Bi kịch. Bởi đôi khi,
Sự thật không biến mất, nó chỉ đang chờ được ghép lại từ những mảnh rời rạc.